Xin chào và chào mừng mọi người đến với Cardano Catalyst TV. Mình là My Trần. Hôm nay chúng ta có một vị khách mời, đó là anh Huy Vương. Em xin chào anh ạ. Xin chào My và mọi người. Dạ, đến với chương trình Cardano Catalyst ngày hôm nay thì anh Huy có thể chia sẻ với mọi người về dự án mà anh đã nộp cho phân 8 và tại sao anh lại có cái ý tưởng này không ạ? Trước hết thì như chúng ta đã biết thì hệ sinh thái của Cardano đã bước vào một cái giai đoạn, những cái bước đi đầu tiên trong việc hình thành một cái cơ chế quản trị phi tập trung. Thì cơ chế quản trị phi tập trung có nhiều khía cạnh, thì trong đó một trong những khía cạnh quan trọng nhất là việc kiểm toán, việc đánh giá kết quả thực thi của các cái proposal mà đã được giải ngân trong các cái phân của Catalyst. Và đây là một vấn đề quan trọng vì khi một voter họ đặt niềm tin bằng thông qua cái trao cái voting power của mình cho một cái proposal nào đó mà họ tin tưởng, thì dĩ nhiên họ cũng sẽ có một cái nhu cầu rất chính đáng là họ muốn biết là cái proposal đó nó đã được thực thi trong thực tế như thế nào. Nó có tuân thủ những cái cam kết mà nó đặt ra hay không, cũng như là khi sản phẩm nó ra đời thì cộng đồng có chấp nhận hay không và đóng góp như thế nào vào những cái giá trị chung của hệ sinh thái. Và do đó uh, uh, chúng tôi Cview thì hướng đến một cái giải pháp là chúng tôi suy nghĩ là mình sẽ bắt đầu từ đâu để đóng góp vào cái việc này. Thì chúng tôi lựa chọn là bắt đầu bằng một cái framework, một cái khung làm việc và tổng hợp những cái báo cáo để đánh giá kết quả thực thi của các proposal được phân tại phân 7, phân 8, và chúng tôi gọi đó là một cái tên là PI framework. Nó là viết tắt của Proposal Implementation Evaluation Framework. Cái framework này nó hướng đến việc đánh giá hai cái tính chất là tính tuân thủ performance và cái sự hiệu quả là performance của kết quả thực thi của các cái proposal. Tại phân 8 này thì chúng tôi đề xuất áp dụng cái framework đó cho ba cái lĩnh vực tương ứng với ba proposal mà chúng tôi kêu gọi. Thứ nhất là community development sector, làm chúng tôi hướng đến đánh giá các cái proposal đã được cấp vốn tại phân 7, phân 8 trong một số cái lĩnh vực có liên quan đến phát triển cộng đồng, liên quan đến một số cái challenge mà chúng tôi đã liệt kê trong proposal của mình. Cái proposal thứ hai hay là cái sector thứ hai mà chúng tôi muốn áp dụng cái framework của mình là gamer on chain. Đó là cái lĩnh vực liên quan đến phát triển một cái ngành công nghiệp về game, phục vụ những cái người giải trí bằng những cái trò chơi. Và cái lĩnh vực cuối cùng mà chúng tôi muốn đề xuất áp dụng là miscellaneous challenge. Đây là một challenge rất là đặc biệt vì nó là một cái challenge mà hướng đến những cái proposal có thể có bối cảnh xuất phát, mục đích từ bất kỳ cái hoàn cảnh nào. Nó có thể phục vụ những cái mục tiêu mà những cái challenge khác không có cover hết. Do đó thì chúng tôi cũng muốn áp dụng để đánh giá kết quả thực thi của các cái proposal của challenge này, thì nó sẽ đảm bảo cái sự đa dạng trong việc áp dụng của chúng tôi. Cái kết quả đầu ra của ba cái đề xuất này sẽ là những cái báo cáo nó thể hiện cái kết quả thực thi của các cái proposal của phân 7, phân 8 trong những nhóm lĩnh vực mà tôi đã nêu ở trên. Đồng thời thì nó cũng thể hiện những cái quan điểm, những cái nhận xét đánh giá của nhiều bên khác nhau trong cộng đồng, bao gồm như của các thành viên của Challenge Team, của AOG và những cái thành viên khác của cộng đồng sẽ tham gia đóng góp ý kiến vào từng cái kết quả thực thi của mỗi cái proposal tương ứng mà chúng tôi nêu ra. Và có thể nói là trong các proposal này thì Cview chúng tôi là hướng đến vai trò là giống như một cái người trung gian đứng ra tổ chức
thiết kế một cái báo cáo và thu thập thông tin, sau đó xử lý và thiết kế các cái bản hỏi survey và phân tích dữ liệu để thể hiện ra, để cộng đồng có thể có những cái view nó rất là khách quan tổng thể về kết quả thực thi của các cái proposal đó. Đồng thời họ cũng thấy được nhiều cái quan điểm đánh giá rất là khác nhau của các bên, chứ không chỉ riêng là quan điểm của chúng tôi, mà quan điểm của nhiều bên khác nhau nữa. Và đồng thời họ cũng có thể có quyền là đóng góp cái quan điểm ý kiến của mình, là họ cảm thấy cái này không có thỏa đáng với cái yêu cầu của họ, thì họ có quyền đóng góp vào trong một cái báo cáo đó. Thì đây có thể xem là một cái báo cáo, những cái kết quả của proposal là sẽ là những cái báo cáo nó mang tính rất là đa dạng quan điểm, thông tin sẽ rất là minh bạch và đầy đủ về tình hình thực tế thực thi của các proposal chúng tôi đánh giá. Dạ vâng, em xin cảm ơn những chia sẻ của anh Huy ạ. Và đội ngũ hiện tại của mình thì mình có thể thực hiện cái dự án này như thế nào và nó sẽ được thực hiện trong bao lâu ạ? Hiện nay thì Cview là một team mới thành lập, thì hiện nay chỉ mới bao gồm có 2 thành viên, và chúng tôi thì cái chuyên môn và kinh nghiệm liên quan đến cái lĩnh vực về quy hoạch và kế hoạch. Thì tôi thì làm công việc về nghiên cứu và cũng có nhiều cái trải nghiệm trong các cái đề tài đề án về phân tích đánh giá kết quả thực thi của các cái chương trình kế hoạch hay là dự án. Và khi mà chúng tôi tham gia Catalyst được một thời gian thì chúng tôi nhận thấy là cái định hướng của Catalyst là như vậy, hướng đến cái việc quản trị phi tập trung, và IOG cũng dần dần trao nhiều quyền hơn cho cộng đồng, để dần dần là cái việc mà phán xét hay đánh giá các cái vấn đề trong cộng đồng thì sẽ do chính cộng đồng tự đánh giá. Và điều đó đòi hỏi là một cái cơ chế nào đó hiệu quả để chúng ta có thể cùng nhau làm việc. Và chúng tôi nhận thấy là có thể đóng góp được một phần sức nào đó trong cái công việc này. Hiện nay thì chúng tôi có 2 thành viên và cũng đang cố gắng là tìm kiếm thêm những thành viên khác có cùng cái mối quan tâm đến vấn đề này. Đây không phải là vấn đề mà được quá nhiều cái người quan tâm trong cái cộng đồng của chúng ta, bởi vì nó cũng là một vấn đề khó và không phải dễ dàng để tìm ra một cơ chế nào đó hài hòa với các bên. Và thời gian thì để triển khai 3 proposal này thì chúng tôi xác định một cái khung thời gian trong vòng 15 tháng, bởi vì việc đánh giá kết quả thực thi của các proposal nó phụ thuộc hoàn toàn vào cái thời gian thực thi của chính các proposal đó. Thì chúng tôi đặt một giả định là có theo chúng tôi đọc là trong các cái proposal được nộp lên của phân 8 này và cả phân 7 đã có kết quả, thì thời gian tối đa là khoảng 12 tháng. Thì chúng tôi đặt giả định là chúng tôi sẽ đánh giá cái việc tuân thủ của một proposal 12 tháng trong việc họ ra được các sản phẩm và dịch vụ mà họ cam kết. Đồng thời là chúng tôi dành thêm 3 tháng để đánh giá cái việc cái hiệu quả trong vận hành của các sản phẩm đó, để xem là người cộng đồng, người sử dụng họ có tiếp nhận, họ có đánh giá hài lòng về cái sản phẩm được cung cấp đó hay không. Thì chúng tôi cho rằng khoảng thời gian 15 tháng là phù hợp để đánh giá, cho dù là một proposal có thời gian 12 tháng. Thì dĩ nhiên có những cái proposal nó sẽ có khoảng thời gian ngắn hơn, có thể nó sẽ chỉ đòi hỏi khoảng 3 tháng để nó thực thi một cái công việc nào đó. Thì lúc đó thì chúng tôi sẽ có thể hoàn thành kết quả thực thi các công việc đánh giá kết quả thực thi của các proposal đó trong vòng 6 tháng, tức là gồm 3 tháng cho việc đánh giá cái việc họ ra được cái sản phẩm, cái tuân thủ của họ, và 3 tháng còn lại để đánh giá xem cái tính hiệu quả của sản phẩm mà họ đã mang đến. Dạ vâng, em xin cảm ơn ạ. Vậy thì cộng đồng có thể tiếp tục theo dõi những cái hoạt động của nhóm mình ở những cái kênh nào vậy anh? Hiện nay thì cộng đồng có thể trao đổi và theo dõi các cái thông tin của nhóm thông qua các cái kênh Telegram, rồi kênh YouTube và
chúng tôi cũng vừa mới thiết lập một cái landing page trên nền tảng ClickUp. Trên đó thì mọi người có thể theo dõi các cái thông tin rất là chi tiết, đầy đủ về thông tin của proposal mà của team làm tại phân 8, và các cái công việc mà chúng tôi triển khai trong giai đoạn tiếp theo đều sẽ được lưu trên đó. Ngoài ra thì chúng tôi cũng có một dự định là sẽ trong khoảng quý 2 thì quý 3 chúng tôi sẽ đưa các thông tin của mình lên một cái website, và ở đó thì nó sẽ là một cái platform với nhiều cái cơ chế thú vị mà có thể là một dịp nào đó chúng tôi sẽ chia sẻ với cộng đồng kỹ hơn. Dạ vâng, em xin cảm ơn anh ạ. Và lời cuối anh có lời nói nào đến với những người cử tri, những người bầu cử không ạ? Thì tôi chỉ có một cái ý này, tức là thứ nhất là để chúng ta tiến đến một cái cơ chế kiểm toán hay là đánh giá kết quả thực thi của các proposal một cách phi tập trung mà tất cả các bên cùng làm được, thì nó đòi hỏi sự tiếp cận một cách thận trọng, và chúng tôi cho rằng nó nên được bắt đầu bằng một cái framework để chúng ta cùng làm việc với nhau, một cái report mà thể hiện rất nhiều thông tin và quan điểm để cách nhìn nhận trên đó, và để chúng tôi để 3 proposal này sẽ là những 3 viên gạch đầu tiên để đội ngũ của CView chúng tôi có thể là phục vụ cộng đồng nhiều cái giá trị hơn trong tương lai. Em xin cảm ơn những chia sẻ của anh ạ. Thì 3 dự án về tính minh bạch có thể giúp cho cộng đồng có thể theo dõi được những cái kết quả thực thi của những cái đề án đề xuất một cách tốt hơn. Thì đây là một cái dự án rất có ý nghĩa đối với cộng đồng. Và mọi người, nếu mà mọi người muốn vote cho dự án thì mọi người hãy vào trong challenge tên là Improve and Grow Auditabilities và search for keyword PIE. Chúng ta có thể tìm thấy 3 dự án của anh Huy ạ. Em xin cảm ơn rất nhiều. Cảm ơn mọi người đã theo dõi Cardano Catalyst TV và mình là My Trần.